chào các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Ngày hôm nay mình sẽ tổng hợp lại những cái em squishy giấy mình đã làm thời gian qua. Đầu tiên là những em squishy giấy 3D trước. Và trong những em squishy giấy 3D thì mình thích nhất là em squishy hình một cái hộp popcorn như thế này. Nó rất là to, pop rất là đã và màu sắc cũng rất là đẹp mắt nữa. Và cùng chung một video với em hộp bánh bắp Ramper, mình có làm thêm một em squishy nữa với hình một cái thỏi sô-cô-la. Với dạng hình hộp như thế này thì chắc mình không phải nói nhiều nữa ha. Bất kể là bạn làm với hình thức nào mà miễn nó ra hình hộp như thế này, nó đều bóp rất là chậm tăng và rất là mềm. Nhưng mà mình nghĩ là cũng phải có điều kiện là mình dùng giấy rất là mỏng, cũng như là dán keo hoặc là kính nữa. Tiếp theo trên tay mình là một em squishy hình một cái tô ngũ cốc rất là nhiều màu sắc. Ở đây mình có làm thêm một cái muỗng màu hồng. Mình dán vào với cái tư thế cho nó giống như là một cái muỗng đang ngập trong cái phần sữa và ngũ cốc nữa. Và nếu đã có một cái tô ngũ cốc như vậy thì mình cũng sẽ làm thêm một cái hộp ngũ cốc như thế này nữa. Và hai màu mà mình kết hợp là màu hồng và màu xanh cũng khá là nổi bật. Và sau những cái video này mình có lướt xem một vài những cái bộ sưu tập mà các bạn giới thiệu, mình cũng thấy có vài em này mình thấy khá là vui vì điều đó. Bây giờ thì mình có thêm một em squishy nữa với một cái hình ổ bánh mì hot dog, và cái em này thực sự là nó rất là to. Mình bóp nó cũng khá là cứng, tại vì với cái độ to như thế này và cái tạo hình như thế này thì nó khó mà chậm tăng được, tại vì nó có rất là nhiều chi tiết. Mình còn dán cái hình xúc xích 3D lên nữa. Với bánh hot dog thì mình có thể ăn với rất nhiều loại sốt như là sốt cheese, sốt tương ớt, tương cà cũng như là mù tạt nữa. Nên ở đây mình có làm một cái chai tương cà, tại vì cái màu của nó rất là nổi bật, đó chính là màu đỏ ha. Từ nãy tới giờ thì chỉ toàn là những em squishy với chủ đề đồ ăn. Bây giờ mình có một cái hũ Slime Galaxy và trên phần nắp là cái hình logo cũ của kênh mình. Tuy là hiện tại mình đã đổi cái logo thành màu vàng rồi, nhưng mà mình cũng thấy rất là hài lòng, tại vì chúng ta cần đổi mới để cho nó nhiều màu sắc hơn. Tuy là mình vẫn thích cái logo cũ này. Đối với việc làm slime thì cái chất quan trọng nhất đó chính là keo sữa hoặc là keo trong, và tiếp theo là cái dung dịch làm đông slime. Ở đây thì mình làm thêm một cái em hình chai keo sữa nữa. Mình cũng có làm một cái squishy hình chiếc tivi theo một cái phong cách hơi cổ điển, và mình tô những cái tông màu nó cũng tối màu. Cái màn hình thì mình đã tô theo một cái hiệu ứng giống như là lúc mà ngày xưa truyền hình nó bị mất đài, mất sóng đó các bạn. Đi kèm với một cái tivi với hình dáng cổ điển như vậy nên mình cũng làm cái remote cổ điển luôn. Mình có làm thêm một cái em squishy hình một cái túi tiền như thế này. Túi cũng được mà là bao cũng được, tùy vào cái kích cỡ mà mình làm thôi. Và đặc biệt em này mình sẽ chọn là một trong những em squishy 3D mà chúng ta bất kể một ai cũng có thể thực hiện và hoàn thành cái em này trong một thời gian nhanh nhất và dễ dàng nhất luôn. Nếu mình đã có túi tiền rồi thì mình cũng sẽ làm những cái liên quan đến tiền, vàng, bạc kiểu, đúng không? Thì ở đây mình có thêm một cái squishy hình một cái thỏi vàng. Lần trước thì squishy về trái cây và rau củ mình thấy cũng khá là nhiều, mà lần này thì mình chỉ có duy nhất một cái em squishy hình củ cà rốt như thế này, nên mình làm với một cái kích thước rất là to. Và mình thấy cũng có vài bạn đã học và làm theo cái cách này và cũng đã thành công và cũng rất là đẹp nữa. Lần này thì mình làm khá ít những em squishy 3D nên mình có thêm những em squishy 2D khá là nhiều. Lần này thì chắc chắn mình sẽ tổng hợp lại cho các bạn xem luôn những cái em squishy 2D. Đầu tiên trong bộ sưu tập squishy 2D mang chủ đề PT21 thì mình có một em hình bé thỏ màu hồng và tên của em này là Cookie.
Trên tay mình là một em squishy hình van và em này là tượng trưng cho những bạn army. Một em squishy nữa với hình một cái chiếc bánh quy, nhưng mà em này lại có tên là Suzuki. Tiếp theo thì mình có Tata với tạo hình của phần đầu là hình trái tim và 3 cái màu sắc cơ bản là màu xanh, vàng và đỏ, làm cho em này rất là nổi bật. Trái ngược với Tata mang màu sắc sặc sỡ thì mình có một em mang với tông màu nhạt hơn. Em này thì mình tô màu hơi đậm, nhưng mà thực chất là em ấy sẽ có một cái màu pastel nhạt và cũng có thể gọi cái tông màu này là tông màu unicorn luôn. Nói về quá trình làm thì cái em hình bánh quy á, thì làm nhanh nhất, nhưng mà về tô màu thì cái em squishy này làm vẽ nhanh nhất, tại vì mình không có cần phải tô màu gì hết. Cùng thì mình có một em squishy hình cô da, và em này cặp mắt lúc nào cũng nhắm tịt vô và không bao giờ mở mắt ra vì em rất là ham ngủ. Và những em squishy này đều là 2D nên mình nghĩ nó không được chậm tăng cho lắm. Và sau cùng mình vẫn có một bộ sưu tập nữa 2D với hình dáng của những que kem, và tên của bộ sưu tập này là Animal Possio của hãng Polymeru ha. Đầu tiên thì phải kể đến một cái em squishy mình yêu thích nhất, là tại vì em này khi nhồi bông vào rất là đều và đẹp, hai bên tai rất là cân xứng. Thì đây là một cái em que kem hình chú khỉ với vị sô-cô-la. Và tiếp theo thì là một em squishy hình chú thỏ với màu hồng nhạt, và mình nghĩ với màu này thì em mới có vị dâu sữa. Lại một em squishy nữa thì với hình một cái chú gấu, và mình nghĩ với màu nâu đậm như thế này thì là hương vị sô-cô-la đen và sẽ có hơi đắng một chút xíu, và mình rất là thích sô-cô-la như vậy. Thêm một em squishy với hương sô-cô-la nữa, nhưng mà sẽ nhiều sữa hơn, là một em squishy hình một cái bé cú như thế này. Tiếp theo là một mẫu thiết kế được rất là nhiều bạn biết đến, cũng như là nhiều bạn yêu thích. Đó chính là một cái em ngựa unicorn với cái phần kết hợp màu sắc 7 sắc cầu vồng ở phía dưới. Mình có thêm một em squishy nữa với hình một chú rồng màu xanh, nhưng mà đợt trước trong cái bộ sưu tập đó thì mình không biết em này là cái em gì hết, nên mình nói là em dơi, và rất là may mắn nhờ các bạn comment ở phía dưới để cho mình biết thêm thông tin về em này chính là một cái chú rồng chứ không phải là chú dơi. Cảm ơn các bạn rất là nhiều ha. Có vẻ như vị kem và vani được rất là nhiều bạn yêu thích, nên cái hãng này ra rất là nhiều mẫu thiết kế với hình có màu nâu và màu trắng như thế này. Và bây giờ mình có một em squishy hình panda ha. Tiếp theo thì mình có thêm một em squishy nữa với hình một chú ếch, và cái màu sắc của em này cũng là màu xanh giống như em rồng hồi nãy, nhưng mà nó đậm màu hơn, ít màu vàng và nhiều màu xanh hơn. Và bây giờ lại là một em squishy với hình chú gấu với hương vị là sữa hoặc vani kèm một ít sô-cô-la. Cái phần phía dưới này nó hay bị bung keo ra lắm các bạn, tại vì những em này mình làm cũng rất là lâu rồi. Đôi khi muốn chơi thì mình cũng phải sửa sang lại một chút xíu. Sau cùng của cái video ngày hôm nay là một em squishy hình một chú chim cánh cụt rất là dễ thương, và em này có một cái màu xanh dương pastel là một màu mình rất là yêu thích. Và đây là toàn bộ những em squishy mình đã làm trong cái thời gian vừa qua. Tuy không có được nhiều squishy 3D mà các bạn yêu thích, nhưng mà mình cũng đã cố gắng, hy vọng là các bạn thích video này. Đừng quên để lại một like, share và subscribe cho kênh YouTube của mình nếu như các bạn là những người yêu thích squishy giấy, squishy handmade nói riêng và squishy nói chung. Cảm ơn và bye bye!